Kiếp trước tôi và bạn thân cùng mang thai. Cô ấy tặng tôi một viên ngọc chuyển vận, tôi rất cảm động, ngày nào cũng đeo. 10 tháng sau, chúng tôi cùng sinh con. Ai ngờ tôi sinh ra một đứa trẻ dị dạng, chết yểu. Còn bạn thân sinh đôi một trai một gái khỏe mạnh. Mẹ chồng cho rằng tôi khóc chết con, đốt lửa thiêu sống tôi. Sau đó tôi mới biết tất cả là âm mưu của bạn thân. Đúng năm đó, tôi trở lại ngày bạn thân tặng tôi ngọc chuyển vận. Đây là viên ngọc tôi đặc biệt lên chùa xin. 2 viên ngọc chuyển vận, nghe nói có thể bảo vệ con bình an suôn sẻ. Chị em mình mỗi người một viên. Cậu thấy được không? Để không làm cô ấy nghi ngờ, tôi giả vờ vui mừng nhận viên ngọc chuyển vận. Bỏ vào tối, được thôi. Cảm ơn chị em tốt của tôi nhất định sẽ đeo mỗi ngày. Nói xong câu này, tôi nghiến răng ken két. Hận thù dâng trào, nhưng cô ấy vẫn giả dối như trước. Chỉ là sự giả dối che giấu rất khéo, khiến kiếp trước tôi không phát hiện. Tôi cố nén hận thù trong lòng. Tiếp tục chuyện dở dang vừa rồi, cô ấy không nhận ra điểm khác lạ của tôi, vẫn giả tạo cười gượng. Mọi người đều là chị em tốt, cậu còn khách sáo gì? Tôi cũng gật đầu tán đồng. Cô ấy nghĩ chuyện này, ổn rồi thì yên tâm rời đi. Chờ xác nhận cô ấy đã đi, tôi lập tức bắt xe đến vườn thú hoang dã, tìm con voi cái to nhất, khỏe nhất trong sở thú. Tôi đeo viên ngọc gây hại vào cổ con voi, còn rút vài trăm đồng. Dặn người chăm, viên ngọc này chưa đủ 10 tháng, nhất định không được tháo, nếu không voi sẽ chết. Người chăm nhận tiền, vui vẻ gật đầu. Cô yên tâm. 10 tháng sau, tôi trả lại viên ngọc này nguyên vẹn. Tôi cười cảm ơn, ra ngoài rồi. Tôi lại bắt xe về làng. Không phải thích thay thai à? Thay thì cho thay. Lần này cho thay con lớn nhất. Về đến làng, tôi lại thấy bạn thân đang đi dạo. Tôi cảm thán viên ngọc chuyển vận thật kỳ diệu. Tôi vừa đeo ngọc, cho voi cái mang thai ở sở thú. Bên này bụng bạn thân bắt đầu to nhanh trông thấy. Tin rằng chưa đến 10 tháng, cô ấy sẽ sinh non. Tôi vừa tham gia chuyện phiếm của họ, vừa yên lặng quan sát bạn thân. Thấy bạn thân vẫn hớn hở khoác lác, không sợ mọi người cười. Tôi dám cá, lần này chắc chắn sinh đôi. Cô ấy tự tin khoe khoang, rồi lại nhân cơ hội chế nhạo tôi, vãn vãn. Bụng cậu nhỏ vậy, lại còn phẳng. Nhìn vậy chắc, lần này lại là đứa con gái suy dinh dưỡng. Nói rồi, lại ra vẻ làm người tốt. Nói cậu ăn nhiều và ăn nhiều vào. Cậu không nghe, nhìn xem giờ còn phát triển chậm rồi. Nhớ đến việc vừa đeo ngọc lên voi cái. Tôi buồn cười nhìn cô ta. Đúng rồi, sao so được với cậu. Lần này cậu mang thai đôi. Chồng và mẹ chồng cậu chắc vui lắm. Tôi nghe nói, trong làng mình mang thai đôi. Cậu là người đầu tiên. Nghe nói trưởng làng bảo, ba mẹ con cậu là phúc tinh trời ban. Tôi đổi chủ đề, tưởng nói linh tinh vài câu rồi về. Không ngờ cô ta tiếp tục ba hoa. Nói, ánh mắt vô tình nhìn vào cổ tôi. Vãn vãn, viên ngọc tôi tặng cậu đâu? Sao cậu chưa đeo? Đồ cậu tặng sao tôi không đeo được? Yên tâm, về tôi tìm sợi dây, đeo lên cổ ngay. Tôi giải thích xong, vẻ giận dữ của cô ấy giãn ra. Nhưng dù tôi đã hứa, cô ấy vẫn không yên. Phải nhớ đeo. Tôi cũng vì tốt cho cậu. Yên tâm, tôi sẽ đeo. Cậu muốn tôi đeo? Sao tôi không đeo được? Chỉ là tôi đã chuẩn bị sẵn viên của mình. Còn cậu, bạn thân của tôi, kiếp này cậu sinh đứa trẻ to xác đi. Xác nhận tôi sẽ đeo xong, bạn thân tự tin về nhà. Tôi cũng đi về. Vừa về gặp ngay mẹ chồng ác độc, ánh mắt sắc lạnh và mắng mỏ. Cô còn dám về à? Mới mang thai mấy tháng, đã lười biếng không làm việc. Cô nghĩ mình là Như Yên bên cạnh à? Người ta số tốt, mang thai đôi, nên cha mẹ chồng thương. Không phải làm gì. Cô với cái bụng lép kẹp, so sao với cô ấy? Thấy bụng bầu to của cô ấy không? To, tròn và nhiều. Nhìn là biết tướng phúc. Nhìn lại cái bụng lép của cô. Không cần đi khám đông y. Tôi biết, trong bụng cô là đứa trẻ vô dụng như cô. Ha ha, to tròn, voi cái lớn vậy. Mấy phụ nữ chịu nổi.
Như Yên tất nhiên phúc tốt, vì cô ấy mang thai đứa bé to. Thật mong chờ cô ấy sinh ra quái vật nào. Cười gì cười? Mặt dày, cô còn cười được. Nếu cô giống Như Yên, một lần hai đứa, còn là sinh đôi. Tôi cũng chăm cô. Tôi sao dám để bà chăm? May mắn này tôi không cần. Phúc đấy, tôi không dám nhận. Tôi biết mẹ chồng rất tin thần Phật. Chỉ cần dính một chút thịt là nôn, tay chân co giật. Trưa nay, tôi phải trổ tài cho mẹ chồng. Đảm bảo bà ăn xong, mắt trợn trắng, ngã co giật. Kiếp trước tôi sinh ra thai chết. Bà không kích động cả làng thiêu tôi sống à? Kiếp này, cũng nên cho bà nếm mùi đau khổ đó. Biết điểm yếu của mẹ chồng là không dính thịt. Tôi dùng canh hầm xương, tưới lên rau xanh. Nấu xong, tôi thản nhiên bưng đồ ăn ra trước mặt bà. Mẹ ăn trước, còn canh trong nồi. Con đi múc. Mẹ chồng lườm tôi một cái. Không đợi tôi ngồi xuống, bà đã cầm đồ ăn. Ngày tôi bước vào cửa, mẹ chồng đã không ưa tôi. Kiếp trước sau khi xảy ra chuyện, bà gặp ai cũng than nhà mình bất hạnh. Cuối cùng lấy lý do trừ tà tránh tội, cùng dân làng thiêu sống tôi. Chồng tôi cũng bị ép chết. Kiếp này tôi phải ra tay trước. Quả nhiên như tôi dự đoán, lúc tôi bưng canh ra, bà đã co giật tứ chi, run rẩy, mắt trợn trắng ngã xuống đất. Làm theo cách của mẹ chồng kiếp trước. Tôi làm theo, không tìm thấy thuốc khám bệnh, mà tìm. Trưởng thôn rất thích quản chuyện ma quỷ. Ông theo tôi về nhà, vừa vào đã thấy mẹ chồng tôi co giật, mắt trợn trắng, miệng sùi bọt mép. Không ổn rồi, tà khí xâm nhập, ma quỷ quấy phá. Mau đi gọi mấy người, khiêng bà ấy đến chỗ pháp sư. Rất nhanh, vài dân làng khiêng mẹ chồng đến chỗ pháp sư. Pháp sư pháp lực thâm hậu. Nghe nói viên ngọc chuyển vận lưu Như Yên tặng tôi, cũng xin từ chỗ ông. Ông chắp tay tiến gần mẹ chồng, rồi lập tức nhíu mày, lầm bầm lầu bầu, niệm mấy câu thần chú chúng tôi không hiểu. Rồi dặn người, treo hai tay mẹ chồng lên. Ông lấy vỏ rượu, rồi lấy roi ngựa. Chúng tôi còn đang hoang mang. Ông quất phải roi lên người mẹ chồng. Xong rồi, vừa nãy mẹ chồng tôi chỉ sùi bọt mép, giờ bị quất phải roi, hơi thở đứt quãng. Nhưng pháp sư chưa thấy đủ, lấy vài thanh củi, xịt rượu lên, rồi đưa cho trưởng thôn và vài người. Ông nhai vài câu. Tà khí xâm nhập quá sâu, vừa nãy tôi quất roi, không đuổi được, giờ phải dùng lửa. Mọi người giúp tôi, chúng ta cùng nhau đuổi nó ra khỏi người bà Đường. Mấy roi vừa rồi, cơn đau dữ dội, đã giúp mẹ chồng tỉnh lại. Miệng bà đầy máu, lắp bắp cầu xin đừng đánh nữa. Xin các người đừng đánh nữa. Nhưng giọng quá yếu, trưởng thôn không nghe rõ. Tôi biết ý mẹ chồng, nhưng bà làm thề với tôi kiếp trước, kiếp này tôi không cứu. Tôi vừa sốt ruột. Trưởng thôn, mẹ chồng sắp không chịu nổi tà khí rồi. Mọi người mau làm đi. Giữa ánh nhìn oán hận, pháp sư và trưởng thôn bắt đầu nghi lễ nướng. Họ lần lượt tiến lên, cầm đuốc hun mẹ chồng. Lửa chiếu đỏ cả mặt mẹ chồng. Tiếng gào thét của bà vang khắp làng. Đây là tà khí đang rời khỏi cơ thể bà Đường. Phương pháp có hiệu quả. Ông thúc giục mọi người, mau đưa đuốc lại gần bà ấy. Quấy nhiễu hồi lâu, mẹ chồng bị hun chảy ra, ngất lịm. Sau khi nghi lễ kết thúc, bệnh của mẹ chồng nặng hơn, liệt giường, không thể xuống được. Trưởng thôn và pháp sư thấy mình làm điều tốt, đắc ý. 5 tháng sau, tôi và Lưu Như Yên đều có bụng to hơn. Nghe gì chưa? Con Như Yên mới 5 tháng, bụng to hơn người khác 10 tháng. Theo tôi, Như Yên không phải thai đôi, mà là 4. Thật là người đầu tiên ở làng ta. Thế là Lưu Như Yên lại đắc ý, chạy đến khoe tôi. Ôi, Vãn Vãn, cậu phải thừa nhận,
Số tôi, thật là tốt, nghe gì chưa? Mẹ chồng và chồng thấy bụng to của tôi, đều bảo lần này tôi không chỉ sinh đôi, mà là 2 cặp. Cô nói nghĩ tôi sẽ ganh tị, nhưng tôi không. Tôi nhìn bụng to như sắp nổ của cô ấy. Sinh đôi à? Chúc mừng nhé. Có khám chưa? Chắc là sinh đôi chưa? Mang thai 4 nên vui sướng. Lưu Như Yên không quan tâm lời tôi. Cô ấy đắc ý bảo khám gì? Rõ là sinh đôi rồi còn gì. Cậu nói kiểu mỉa mai gì vậy? Nhưng tôi biết, cậu có phải ganh tị tôi? Người sắp chết. Tôi cãi gì với cô ấy? Tôi cười gật đầu. Đúng, tôi ganh tị cậu. Tôi mang thai con gái gầy yếu. Cậu mang thai 4 đứa. Tôi không ganh tị sao được? Nghe vậy, cô ta đắc ý hơn. Ganh tị có ích gì? Do bụng cậu vô dụng. Cho tôi sinh 4 đứa này đi. Cả làng sẽ nhìn tôi với con mắt khác. Được, đợi xem đi. Từ hôm đó, Lưu Như Yên đi đứng nghênh ngang, vươn thẳng người, sợ người ta không biết mình mang thai 4. Ôi, Như Yên, chúc mừng nhé. Tưởng cậu mang thai đôi đã ngưỡng mộ rồi. Không ngờ là thai 4. Thật là niềm tự hào của làng. Đương nhiên rồi. Vãn Vãn cũng đang mang thai, nhất định ganh tị tôi lắm. Sao cô ấy không may mắn như tôi? Ba mẹ hai bên nghe vậy, cười mỉa. Cái xu đâu so được với cậu. Có thứ không ganh tị được. Bụng không được trách ai. Lúc đó 2 đứa sinh cùng lúc. Mẹ chồng càng không ưa. Lúc đó còn khó khăn hơn. Đúng. Biết đâu sao còn bắt con trai ly hôn. Lưu Như Yên nghe vậy, lòng vui như hoa nở, nhưng ngoài mặt vẫn giả bộ. Thôi đi, Vãn Vãn là chị em tốt của tôi. Mọi người đừng nói cô ấy. Tôi nghe rõ từ xa, nhìn rõ mặt mấy người đó. Đúng là tôi không may bằng Lưu Như Yên. May mắn đó cho ai? Muốn nhận thì được, tôi muốn xem. Lúc sinh con, ai sẽ bị vả mặt? Mấy bà này sẽ còn tâng bốc Lưu Như Yên không? 2 tháng nữa trôi qua, con tôi thuận lợi chào đời. Còn bên Lưu Như Yên, bụng cô ấy to quá mức. Đứa bé sắp chui ra ngoài. Tôi vội qua xem. Cô ấy không sinh nổi đứa trẻ to. Đau đớn vật vã. Cứu tôi không muốn sinh nữa. Có ai giúp tôi không? Lấy mấy đứa con này ra đi. Cô ấy cầu xin, nhưng không ai dám lại gần, kể cả mẹ chồng và chồng yêu thương. Thấy cảnh bụng cô ấy rách toạc, cũng không nhịn được mà rời khỏi. Cuối cùng cô ấy phải cầu cứu tôi. Ánh mắt mệt mỏi, toát mồ hôi nhìn tôi. Vãn Vãn, giúp tôi. Xin cậu, ngoài cậu, giờ không ai giúp tôi được. Tôi vội lùi lại, vẻ mặt hoảng sợ. Cậu sinh non, tôi không dám giúp đâu. Lỡ có chuyện gì, tôi chịu không nổi. Tôi Vãn Vãn cậu thừa nước đục thả câu. Cậu sẽ không chết tử tế. Nói xong cô ấy đau quá ngất đi. Tôi đợi cô ấy ngất mới ra ngoài, rồi giả vờ hoảng sợ la lên. Chồng Như Yên, mẹ chồng Như Yên. Như Yên ngất rồi. Chồng và mẹ chồng Như Yên lo lắng. Không được rồi, người lớn ngất rồi. Trẻ con làm sao đây? Phải làm sao bây giờ? Khi chúng tôi vào phòng sinh lần nữa, bị cảnh tượng trước mắt dọa cho liên tục hết. Thấy dưới người Lưu Như Yên là một quái vật mũi dài, hình như con voi đang leo ra. Mau mau, mau gọi trưởng thôn và pháp sư đến.